Tiếp tục với series phải làm như thế nào để cải thiện âm thanh trên bàn phím cơ của mình, thì có một cách cũng rất nhiều người hay làm, chính là lót một cái miếng foam cao su dưới đáy bàn phím. Hãy tham khảo trên mạng cách tháo chiếc bàn phím cơ của bạn. Tiếp đến là hãy tìm mua những miếng foam hay còn gọi là cao su lưu hóa. Hãy đo và cắt theo những cái phần trống ở những cái phần lõm dưới đáy bàn phím của bạn. Sau khi làm xong thì bàn phím nó sẽ trông như thế này. Thì những cái miếng này nó sẽ giúp là tiêu âm khi bạn gõ phím, làm cho âm thanh bàn phím nghe rất là đầm và ấm hơn nhiều. Hãy follow mình để biết thêm nhiều mẹo hay hơn về bàn phím cơ nha.